Tuổi Quý Dậu 1993 năm 2025, xem sao hạn của nam mạng và nữ mạng như thế nào, tài lộc ở đâu. Trước tiên, Quảng Tòng muốn khuyên các em xem kỹ lại cái video tử vi tuổi Dậu năm 2025 mà Quảng Tòng đã làm. Vì Quảng Tòng đã chia sẻ rất chi tiết về mệnh, tài, quan, về sức khỏe, tình cảm, gia đạo. Quảng Tòng đã làm rất chi tiết. Hôm nay Quảng Tòng sẽ xem thêm về trong cái sao hạn của nam mạng và nữ mạng. Sao hạn này là sao hạn của bổn mạng anh chị, chứ không phải sao ở trên trời. Người xưa mượn cái tên sao để đặt cho những cái yếu tố nó xảy đến với mình thôi. Khi mình hiểu được điều này rồi thì mình sẽ làm thật nhiều việc phước đức, nâng cao cái phước thiện của mình lên, thì mình sẽ hóa giải được những cái ngôi sao xấu. Thì chúng ta có thể đi chùa, đi nhà thờ, đình đền, miếu mạo để cầu an. Sau đó chúng ta mới nghĩ đến việc cúng sao giải hạn. Cúng sao giải hạn là để nhắc nhở mình thôi anh chị. Để không mất nhiều thời gian thì sau đây Quảng Tòng sẽ đi vào trong cái yếu tố thiên can, địa chi và ngũ hành. Tuổi Quý Dậu 1993 mà gặp năm Ất Tỵ 2025. Can Quý Thủy mà gặp năm Ất Mộc. Thủy thì sinh cho Mộc, như vậy là chúng ta bị sinh xuất. Chúng ta bị hao tổn cái năng lượng. Có nghĩa là khi mà chúng ta làm bất kỳ một việc gì, chúng ta đều sẽ bị chú tâm thái quá. Chúng ta phải lao tâm, lao lực, phải suy nghĩ rất là nhiều, lo lắng rất là nhiều cho cái công việc đó thì nó mới thành công. Tuổi Dậu mà gặp năm Tỵ, Tỵ thì lại bị phạm Thái Tuế. Thái Tuế thì chủ về thị phi, khẩu thiệt, kiện thưa, pháp luật và trắc trở. Mà Dậu thì hợp với lại Thái Tuế. Trường hợp này thì chúng ta nên an vị một cái bài vị Thái Tuế ở trong nhà hoặc bên người để cầu an, cầu may mắn trong năm 2025. Thái Tuế này là vị thần cai quản của năm. Xét về yếu tố ngũ hành thì Quý Dậu thuộc về hành kiếm phong kim, mà năm Ất Tỵ là thuộc về phúc đăng hỏa, hỏa thì khắc kim. Như vậy, tổng quan lại là cũng dự báo cho tuổi Quý Dậu của chúng ta năm 2025 này, chúng ta cần phải kiên nhẫn, nhẫn nại và chúng ta phải cố gắng để vượt qua cái khó khăn, thì lúc đó mọi việc nó mới được thuận lợi đến với mình. Vậy tài lộc của chúng ta ở đâu? Năm Ất Tỵ 2025, Ất thì lộc là tại Mão. Tuy nhiên do Mão xung với Dậu nên chúng ta không dùng tượng mèo thần tài được, mà chúng ta phải đặt một cái cây xanh ở hướng đông hoặc phía đông trong ngôi nhà hoặc văn phòng, hoặc để trên bàn làm việc của mình để cầu tài lộc, thu hút tài lộc trong năm 2025. Tiếp theo, nam mạng Quý Dậu 1993, năm 2025 chúng ta được 33 tuổi. Nam 33 tuổi thì chúng ta được cái chữ là ngòi nước không chảy. Nhẫn nại đợi thời cơ, mọi việc đừng có cố gắng bất cẩn cường hành thì tránh được tai họa. Có nghĩa là đối với nam mạng Quý Dậu thì khuyên các em nên cố gắng giữ cái sự ổn định trong cái công việc và cuộc sống của mình, chớ nên vọng động thì nó sẽ tránh được cái tai họa. Cố gắng nhẫn nại. Sao là chúng ta gặp sao Vân Hớn. Hạn là hạn Thiên La. Hạn Thiên La là một cái hạn chủ về sức khỏe, mà sức khỏe này là về yếu tố tâm lý, yếu tố thần kinh, căng thẳng, stress vân vân. Chúng ta cần phải lưu ý ở cái điều này. Sao Vân Hớn nó là một cái ngôi sao thuộc về hành hỏa. Sao Vân Hớn thì rất xấu trong cái tháng 2 và tháng 8 âm lịch. Nếu chúng ta muốn cúng sao thì chúng ta có thể cúng vào trong ngày 28 âm lịch hàng tháng. Sao Vân Hớn là một ngôi sao thuộc về hành hỏa, cho nên nó chủ về cái nóng nảy, cái kiện thưa, cái tia lửa, bu ri, sự nóng nảy, đấu tranh, mất mát, bực bội, khó chịu, tiểu nhân hãm hại. Công việc tuy có kết quả nhưng phải bỏ nhiều công sức, tài lộc và sức khỏe trung bình. Sao Vân Hớn thì có tính ngang tàn, nóng nảy, bị hiểu lầm, oán trách, nhẹ thì mang tiếng thị phi, nặng thì có thể đưa nhau ra tòa. 2 tháng xấu nhất là tháng 2 và tháng 5 là 2 cái tháng xấu nhất. Nên tránh lời qua tiếng lại, cãi nhau, lựa lời ăn tiếng nói cho mọi việc nó được êm đẹp. Lưu ý sức khỏe về khí huyết, tim, mạch và mắt. Đó là ý nghĩa của sao Vân Hớn. Và đối với sao Vân Hớn này thì chúng ta cần phải đề phòng củi lửa, bếp ga, bình ga, điện đóm trước khi mà chúng ta ra khỏi nhà. Đây là cái điều rất là quan trọng. Vì lý do sao Vân Hớn là thuộc về hành hỏa, chúng ta nên hạn chế
mặc trang phục màu đỏ trong năm 2025 để tránh vượng hỏa. Vượng hỏa thì nó sẽ làm cho cái xấu nó càng tăng thêm. Tiếp theo, nữ mạng Quý Dậu 1993 năm 2025 được 33 tuổi. Nữ 33 tuổi thì chúng ta được cái chữ là rồng lặng trong ao, chớ nên vọng động kế mưu, sự nghiệp, di chuyển đều không nên, gia đạo thị phi, nhân sự vô ích, lo buồn bệnh hoạn. Như vậy là đối với câu tổng quan này thì tuổi Quý Dậu nữ mạng của chúng ta không có được tốt. Chúng ta cần phải kiên nhẫn, nhẫn nại và giữ cái sự ổn định trong công việc và cuộc sống của mình. Sau là chúng ta gặp sao La Hầu, hạn là hạn Diêm Vương. Hạn Diêm Vương là một cái hạn chủ về trong gia đình có chuyện buồn, cho nên chúng ta cũng cần phải lưu ý ở điều này. Sao La Hầu nó là một ngôi sao xấu các em ha. Sao La Hầu là một ngôi sao thuộc về hành mộc, mà chúng ta là hành kim, kim thì khắc được mộc, cho nên cũng là may mắn cái độ xấu nó giảm nhẹ, cái độ xấu nó giảm đi. Sao La Hầu thì rất xấu trong cái tháng Giêng và tháng 7 âm lịch. Nếu chúng ta muốn cúng sao thì chúng ta sẽ cúng vào trong ngày mùng 8 âm lịch hàng tháng. Đối với sao La Hầu thì nữ mạng thì thường sẽ bị thị phi, khẩu thiệt, cãi vã, giận hờn. Sao La Hầu cũng chủ về cái sự trói buộc, buồn rầu, thưa kiện và tai nạn xe cộ, cho nên chúng ta cần phải lưu ý. Sao La Hầu thuộc về hành mộc, mộc là màu xanh, cho nên trong năm 2025 chúng ta nên hạn chế mặc trang phục màu xanh. Đó là ý nghĩa của sao La Hầu mà Quảng Tòng muốn chia sẻ đối với tuổi nữ mạng Quý Dậu 1993 năm 2025. Thì Quảng Tòng cũng chúc cho các em một năm được bình an, hạnh phúc, may mắn và thu hút tài lộc, giữ cái sự ổn định trong cuộc sống của mình. Và nhớ bấm đăng ký để ủng hộ Quảng Tòng. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.